Vợ thì phải liều mạng để giành giật sự sống với thần chết, còn chồng thì cứ ao ra farmer thôi. Cụ thể anh di sư không chỉ giúp tem có phải hy sinh một ai mà còn khiến trò chơi trông thật dễ dàng. Có 3 giả thiết cho việc này. Đầu tiên là chú ý đến tấm biển quảng cáo trong mỗi ga tàu. Nếu là màu xanh lá cây thì an toàn, còn màu khác thì là khí độc. Nhưng giả thiết này quá mơ hồ và không chắc chắn. Giả thiết thứ hai là cử một người đi lên trước để test. Nhưng trong phim đoạn này ta thấy tất cả thành viên trong tem anh di sư đều đi cùng nhau. Vậy thì giả thuyết cuối là khả thi nhất. Mảnh ghép của chiến thắng là con chim hoàng y nở trong lồng mỗi toa. Loài chim này cực kỳ nhạy bén trong không khí. Con vật này thường được tê si khí độc khi đào hầm mỏ. Tóm lại là giác quan về không khí hơn loài người nhiều bậc. Thế nên khi nhóm anh di sư bước vào toa tiếp theo, chỉ cần nhìn phản ứng của chim hoàng yến là có thể ra quyết định đeo mặt nạ hay không. Cụ thể, nếu nó hỗn loạn, nhảy tùm lum khắp lồng thì nguy cơ có thể toa đó là khí độc. Còn chú chim mà đứng yên, tâm tịnh giữa loài người yếu đuối thì khả năng cao an toàn. Ngoài ra, anh di sư có thể kiểm chứng giả thiết này chỉ bằng một lần đen mặt nạ. Dù xem đoạn này mấy trăm lần rồi nhưng tôi vẫn thấy đoạn này ngầu vờ lờ.